Xin giới thiệu với các bạn, đây là một phong cách chơi cực kỳ đơn giản, không cần sử dụng phân nền này, không cần CO2 và thậm chí cũng chẳng cần hệ thống lọc nước luôn ạ. Mình thường thấy phong cách này anh em chơi bên thùng xốp hay áp dụng đó. Chúng ta có thể sử dụng những loại cây rất là khỏe, rất là dễ trồng. Ví dụ như kiểu là cây lan nước này, hoặc là ví dụ như là cây thủy trúc. Những loại này thì các bạn thường thấy là mọc ở các cái sông hồ và người ta thường kết thành những cái bè để đẩy ra để lọc nước. Vì thế là chúng ta hình dung ra là vốn đây đã là những loại cây có khả năng lọc nước tự nhiên được rồi. Ngoài ra thì chúng ta có thể thả trên mặt nước những loại bèo, ví dụ như là bèo tấm này, bèo nhật này, hoặc là bèo tai chuột như ở trong chiếc bể của mình. Thế thì các bạn thấy là ở bên hội thùng xốp thường các anh em chơi là người ta sẽ hay ngắm gọi là top view, tức là nhìn từ trên xuống. Thế nhưng mà nếu mà chúng ta mà đưa nó vào phong cách bể kính của chúng ta, như với chiếc bể siêu trong của mình ở đây chẳng hạn ấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể decor bố cục lũa này, đá này, và chúng ta trang trí bằng những cái loại cây, những loại bèo trông phong cách cũng rất là thú vị luôn ạ. Và nếu mà các bạn chịu khó đi sưu tầm những cái loại nguyên vật liệu ở địa phương này, sau đó là tìm bắt các loại cá ở địa phương của các bạn, ví dụ như là chúng ta ra các mương rãnh, chúng ta bắt các loại cá như mây chiều này, cá bảy màu cống đấy ạ. Rồi là chúng ta bắt cá săn sắt này, ở các vùng sông thì chúng ta có thể bắt cá thè be này, hoặc là những loại cá bản địa, thì chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra được một cái phong cách chuẩn biotop luôn ạ. Thế thì phong cách chơi này nó cũng rất là đơn giản. Chúng ta chỉ việc là như mình ở đây, mình mua những cái cây thủy trúc Thái Lan này, mình mua về này, và sau đó mình trồng ở ngoài ao nước thì mình thấy nó khỏe quá. Nắng 36, 38 độ mà nó vẫn cứ phát triển tốt, bởi vì ở bên dưới nó đã được ngập xuống khoảng tầm 10-15 phân nước rồi. Khi mà mình trải nền ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái loại cát hạt to một chút, hoặc là các bạn có thể dùng sỏi. Đấy, chúng ta rải lót ở dưới, sau đó chúng ta đặt cây của chúng ta vào các cái khu vực chúng ta muốn trồng, thì cây của chúng ta nó sẽ được cái lớp sỏi này nó giữ chặt và nó không bị đổ, không bị nghiêng ngả. Sau đó thì chúng ta sẽ phủ một cái lớp cát mịn ở trên. Các bạn có thể ra các cái shop bán cây thủy sinh, các cái aqua đó để các bạn mua loại cát mịn người ta bán. Như ở mình ở đây là đang dùng cái cát mịn vàng của nhà mình farm. Còn nếu mà các bạn muốn tiết kiệm chi phí thì mình có một gợi ý tuyệt vời để cho các bạn luôn. Đó là chúng ta đi xin hoặc đi mua cái cát vàng xây dựng đó. Chúng ta về chúng ta rửa sạch đi, sau đó chúng ta cho vào trong bể thì trông rất là đẹp, rất là tự nhiên luôn ạ. Thế thì sau đó thì chúng ta đi nhặt sỏi, nhặt đá cuội này, chúng ta xếp vào và có thể kiếm một vài loại cành cây khô này. Sau đó là mình ngâm nước này, thả vào trong bể thì tạo ra cái môi trường trông rất là tự nhiên cho cá cảnh. Khi mà mình nuôi cá thì với những chiếc bể theo phong cách đơn giản như thế này thì mình cũng chỉ nên chọn những loại cá khỏe. Và thường là gợi ý với các bạn những loại cá này nó có một số đặc điểm. Thứ nhất là nó không đòi hỏi môi trường giàu oxy này. Và thứ hai, nó là loại ưa nước tĩnh. Nước tĩnh tức là nước nó không có chuyển động dòng nữa. Thế thì những loại cá mà phù hợp ở đây ví dụ như là cá bảy màu này, cá bình tích, cá mún này, hoặc là các loại cá sặc. Các bạn biết là những cái loại sặc gấm này thì điển hình nhất trong tự nhiên hoang dã mà mình có thể bắt được đó chính là con cá xin xít, con cá cờ đấy ạ. Còn ngoài ra thì chúng ta có cái dòng cá beta mà anh em vẫn hay chơi ở đây, đó là chơi cá chọi đấy ạ. Những cái con cá chọi các bạn thấy đấy, chỉ cần để nó trong những cái lọ, những cái keo rất là nhỏ thôi. Với một chiếc bể dung tích khoảng tầm 50 lít nước như của mình á, thì mình sẽ dự định thả hoặc là một cặp cá chọi thôi, hoặc là mình sẽ thả những cái loại cá sống theo bầy đàn được ấy, thì mình sẽ thả khoảng tầm 5 cho tới 10 cá thể là mình thấy là rất là phù hợp với chiếc bể của mình rồi. Với chiếc bể này thì mình quyết định là thử ép đẻ cá chọi xem, biết đâu ra được một cái đàn con thì mình lại có thể là làm chương trình giveaway dành cho các bạn thì sao ạ. Đấy thì khi mà ép cá chọi thì mình cũng đi mua cá chọi cái, cá chọi trống ở ngoài hàng, ở ngoài Hoàng Hoa Thám như nhiều bạn vẫn thường tìm đến các địa chỉ mua thôi ạ. Thế thì khi mà mình chọn thì sau đó thì mình bắt đầu là thả cá đực cá cái vào với nhau, thì thấy con cá đực nó đuổi nó đánh con cá cái ghê quá.
Thế nên là mình phải tạo cái bể để cho chúng nó làm quen với nhau trước. Và trong bể mình rải rất nhiều lá bàng này, rất nhiều các cái loại vật cản này để giúp cho con cá cái nó có chỗ nó ẩn nấp. Không có là con cá đực nó sẽ đuổi, nó dí, nó đánh chết con cá cái đấy ạ. Thế khi mà hai con này nó sống với nhau, bắt đầu hòa thuận rồi, thì mình đưa nó vào cái bể nuôi chính của mình để chúng nó bắt đầu tìm cách chúng nó làm quen này, nó bắt cặp với nhau. Và một trong những cái biểu hiện rõ nét nhất của cá trống đực, cá chọi đực khi mà nó chuẩn bị hướng tới sinh sản, đó là nó sẽ, thứ nhất là nó sẽ không đánh con cá cái nhiều nữa, và thứ hai là nó sẽ bắt đầu làm tổ bọt ạ. Cái việc làm tổ bọt mà các bạn thấy rất là rõ ở cá chọi chính là khi mà con cá đực nó đến cái mùa sinh sản, nó sẽ làm các cái tổ bọt này để sau đó nó sẽ kết đôi cùng với con cá cái. Và trứng của con cá cái đẻ ra thì con cá đực nó sẽ nhặt và nó sẽ đẩy vào trong những cái tổ bọt này để giúp cho quả trứng nó có cái lượng oxy dồi dào để nó có thể hình thành cá con được. Ngoài ra trong bể các bạn cũng sẽ thấy là mình cho vào một số loại lá cây. Lá cây mình cho vào bể ở đây vừa để tăng tính thẩm mỹ, bởi vì tạo cảm giác tự nhiên cho chiếc bể các bạn. Và thứ hai nữa là những loại lá như lá bàng này, nó có một cái tác dụng tuyệt vời, đó là cái chất axit ở trong lá bàng, như là axit humic Vâng, cái axit ở trong lá bàng nó có một cái tác dụng rất là tốt. Thứ nhất là nó như là một cái dạng kháng sinh tự nhiên dành cho cá để giúp cho cá khỏe mạnh hơn. Và thứ hai nữa đó là cái axit tự nhiên này, tức là giảm độ pH ở trong nước đi. Chúng ta biết rằng pH ở cái tầm khoảng 6.5 đến 7.0 là pH khá phù hợp để nuôi cá và giúp cho cá có thể sinh sản được. Còn nếu mà pH cao quá như là ở nước máy miền Bắc của chúng ta, pH thường ở mức 7.5 này, 8 này, 8.5 thì nuôi cá có thể nuôi được nhưng mà rất là khó sinh sản được đấy ạ. Đấy, thế nên là mình cố gắng là làm video này để có cơ hội chia sẻ thêm với các bạn. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Đừng quên ủng hộ mình bằng việc đăng ký kênh này, ấn vào nút chuông để có thể xem được nhiều video trên kênh Green Happiness hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại trong những video lần tới. Xin chào tạm biệt.